chúng ta đánh lún. Yeah, right to into back. So they need to have the multi-thing attachment to hold it. Chính vì thế mà chúng ta cần phải có một cái attachment để làm sao chúng ta có thể kiểm soát được các cái chuyển động của cái răng hai này. You can see multi-movement, right? Ở đây là chính là cái attachment mà nó có thể giúp cho cái răng này nó di chuyển trên các cái mặt phẳng khác nhau. It depends on which side of the half circle there will turn for, right? Thì cái vị trí và cái hình dáng của cái attachment này thì nó sẽ phụ thuộc vào cái kiểu dịch chuyển của từng răng. So extrusive force, that's what we want to simultaneously with the rotation and tipping the lateral. Thì ở trường hợp này là chúng ta muốn là cái răng hai là nó được trồi, kèm theo nữa là nó xoay cái răng hai, cho nên là chúng ta nhìn thấy cái vát của cái attachment đấy là nó như vậy. So don't forget, all the attachment not just for hooking or holding. It's mechanics of movement. Như vậy thì chúng ta nhớ rằng là không phải là tất cả các attachment là chỉ là để là cái tay cầm lên trên răng, mà nó còn là nơi để làm dịch chuyển răng. Not only the attachment, okay, but also the pressure point to help rotate. Nó không chỉ có mỗi cái attachment mà nó còn có những cái điểm mà nó gọi là press point, có nghĩa là cái điểm nó ấn ở trên cái nhựa để giúp cho cái xoay được hiệu quả. Especially in the open bite case, đặc biệt trong những trường hợp khớp cắn hở. And new multi-tooth approach for the open bite treatment is designed to improve the clinical outcome of the anterior open bite. Và chính là những cái attachment mà có thể di chuyển chân răng theo các cái chiều khác nhau ở trong không gian này, nó đã giúp cho cái điều trị được cái khớp cắn hở. How? Làm sao để thực hiện được? You see the shape of the attachment. Chúng ta có để ý thấy cái hình dạng của attachment đúng không ạ? And then they have the active surface right here that creates force. Nó có cái bề mặt active lực để nó tác động cái lực theo chiều mũi tên. And also something that the braces doesn't have is that it has the plastic to cover the occlusal to push this in. Và có một cái điều nó khác với lại cái mắc cài, đó là ở các cái răng khác ấy thì là nó được che phủ bởi cái nhựa, và cái nhựa này có nhiệm vụ là nó tạo ra cái lực tính help to của các răng sau. Do đó help to close the anterior open bite. Do đó mà làm cho đóng cái khớp cắn hở ở phía trước. Did you see aligner activation? Bây giờ chúng ta có nhìn thấy cái tác động của cái aligner không ạ? Acting on the surface of the attachment. Tác động lên trên cái bề mặt của cái attachment. To make sure that we will have the optimal extrusive force on each tooth. Để đảm bảo chắc chắn rằng là sinh ra một cái lực trồi các cái răng cửa. And also intrusive force on the posterior teeth. Và đồng thời là ở các cái răng sau thì làm có các cái hệ thống lực đánh lún. So there's one thing, because I'm the clinician that who is still using the braces, okay? And I see that when I close the open bite, the posterior teeth tend to be extrude. Tôi cũng là một nhà lâm sàng và tôi cũng đã dùng mắc cài, thì tôi thấy rằng là có rất nhiều các bác sĩ khi mà chúng ta muốn làm trồi các cái răng phía trước thì các cái răng ở phía sau chúng ta không lún được và chúng ta lại cũng bị trồi. But the aligner has the plastic at the occlusal coverage to help pushing. Nhưng mà với lại cái hệ thống cái mang trong này thì nhờ có cái mặt nhai nó được phủ bởi nhựa, cho nên là tạo ra một cái lực lún. So better outcome for sure for open bite. Chính vì thế mà chắc chắn rằng là nó sẽ có một cái kết quả tốt đối với lại khớp cắn hở. Okay. So key to takeaways. Who wants to take the photo? You may take the photo of Như vậy thì this one. chúng ta thấy rằng là có một cái key mà chúng ta có thể là nhớ lấy khi mà chúng ta làm trên lâm sàng. Greater root control, predictable upper lateral movement, okay, and better clinical outcome for open bite. Đó là có một cái kiểm soát của chân răng tốt hơn này, rồi có thể là làm kiểm soát được cái khớp cắn hở này. Okay, all this will give us the more confidence on the with the Invisalign. Chính vì nhờ những cái tiến bộ về cái thiết kế của cái Invisalign như này mà làm cho chúng ta tự tin hơn trong khi điều trị. And once it's come to G5, G5 is what? To help the deep bite. Và khi có sự ra đời của G5 để điều trị những cái trường hợp khớp cắn sâu. It's engineered to help improve the clinical outcome of the deep bite treatment with the Invisalign. Thì cái thế hệ này nó đã ra đời, nó được thiết kế để tạo điều kiện dễ dàng thuận lợi trong điều trị trường hợp khớp cắn sâu.
It has all these features. Okay, Chúng ta trust thấy me. là có những cái đặc điểm như thế này, có những cái It works very well. Okay. First is the aligner pushing with the pressure area on the tooth. cái thứ nhất là ở trên cái má nó có những cái điểm nhấn vào cái mặt răng. Second, with the attachment here, half circle and force pushing to extrude the premolar. Thứ hai nữa là có những attachment ở cái răng ở những cái răng hàm nhỏ ấy, thì nó làm sinh các cái lực làm trồi răng. And the third, for the doctors who love to use the bite ramp. Và cái đặc điểm thứ ba là cho các bác sĩ mà thích bite ramp, nó giống như cái chặn khớp. Remember when you use when you want to prevent the patients to bite your braces to pop off? Chúng ta có nhớ là khi mà chúng ta mà bị chạm cái mắc cài ở một cái răng sau nào đó, You put composite on the back teeth of the patients, thì right? là lúc đó chúng ta sẽ nâng khớp ở các cái răng sau, đúng không ạ? Imagine Chúng ta hãy tưởng tượng grown-up grown-up patients will tell you, I can't bite, take it out. những cái bệnh nhân mà vẫn còn nhỏ ấy, thì nó sẽ nói rằng là bây giờ không thể nào chịu đựng nổi và nó muốn là lấy ra. So what are you gonna do? They Như have vậy, the như bite vậy ramp. thì chúng ta làm gì? Thì cái lúc này là ở phía trước chúng ta sẽ có cái máng nâng khớp. Okay, so they already study that with the control, if it's only the aligner, okay, it will not make the force of intrusion to go this way, but it will go out from the root. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là cái hệ thống lực của cái Invisalign nó tác động lên trên răng theo các cái hướng nó khác nhau. So not only the plastic to cover here, but No. it's also the force of the pressure area just right here to redirect the force to here. Chúng ta thấy rằng là cái hệ thống lực nó không chỉ sinh ra bởi cái máng nó ôm chặt vào răng, mà nó còn là từ các cái điểm nén nó tạo ra ở trên cái máng, và nó tạo ra cái lực mà chúng ta không thể là đánh lún được. So it may look like just plastic to you, okay, but in the plastic has mechanics. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là nhìn thì tưởng như là các cái máng này nó đều là bằng plastic, thế nhưng mà ở trong đó nó đã thiết kế rất nhiều các cái đặc điểm. It has the anchorage for the anterior intrusion by using the circle attachment here with the force here to extrude the premolar. Rồi là để làm cái neo chặn cho trong một số trường hợp là cần đánh lún răng cửa, thì ở phía sau chúng ta thấy có các attachment đấy, nó có cái mặt diện mà active để sinh ra các cái lực cầm chồi các cái răng hàm. And also the bite ramp. What is bite ramp for? Rồi là bite ramp, như vậy thì dùng cái bite ramp để làm gì? The patients with the deep bite, Những bệnh nhân mà có cái khớp cắn sâu, bite so tight. bệnh nhân cắn cái lực cắn rất là mạnh. You will have the problem of the patients come back to see you probably 2 hours after you put the braces on and come back to see you and say, hey doctor, pop off already. Thì chúng ta sẽ có thể là gặp một cái tình cảnh nó rất là thường xuyên với những bệnh nhân khớp cắn sâu, đó là sau khi chúng ta gắn mắc cài chỉ khoảng 1-2 tiếng thôi là bệnh nhân đã quay lại và nói là bác sĩ ơi, lại một mắc cài nó bong. And you want to extrude the premolar here, you need the bite ramp to help create the open. Và như vậy thì ở đây nếu như chúng ta mà muốn làm trồi các cái răng hàm ấy, thì chúng ta phải có cái nâng khớp ở phía trước để nó tạo ra cái khoảng hở ở phía sau, giúp cho chúng ta có thể là làm trồi các cái răng sau. So what is the bite ramp? The bite ramp is in the lingual surface of the upper aligner. Như vậy thì cái bite ramp nó nằm ở đâu? Nó sẽ nằm ở cái mặt trong của các cái nó chính là nằm mặt lưỡi của răng cửa. It's on the plastic. Don't need to put the composite on. Cái này hoàn toàn nằm trên plastic, cho nên chúng ta không cần là chúng ta phải cho composite. And the bite ramp is not the same for every single patient. No, it's customized for each patient. Và chúng ta nhớ là cái nâng khớp này, cái bite ramp này cũng là cá nhân hóa. The depth here, cái độ sâu ở đây chúng ta nhìn thấy, adjust with every bite which changing. Thì cái này là được điều chỉnh tùy theo cái độ cắn phủ ở phía trước. So each aligner, each stage, bite ramp, the length is different. Chính vì vậy mà ở mỗi một cái giai đoạn, tức là mỗi một cái máng trong một cái cả một series máng ấy, nó sẽ có cái chiều cao của cái bite ramp này, nó sẽ thay đổi, nó phụ thuộc vào cái khớp cắn. This is why Align Technology is introducing Invisalign G5 innovations for deep bite. Engineered to improve clinical outcomes in the treatment of deep bite with Invisalign. New Smart Force features are designed to level the curve of speed for more predictable deep bite treatment.
New optimized deep bite attachments on the premolars provide anchorage when intruding anterior teeth. When extrusion of premolars is programmed, the active surface on the deep bite attachments is activated to deliver extrusive forces to help level the curve of speed. Invisalign G5 also addresses control of anterior intrusion. Biomechanical testing shows that intrusive force from aligners may not always be directed along the long axis of the tooth. Invisalign G5 introduces a new pressure area on the lingual surface of aligners, designed to redirect the intrusive force through the long axis of the anterior teeth for more predictable intrusion of the anterior teeth. Posterior bite forces can work against premolar extrusion and deep bite correction in general. Invisalign G5 introduces new precision bite ramps that are designed to disocclude posterior teeth for improved efficiency in deep bite treatment. Precision bite ramps are prominences on the lingual surface of the upper aligners, designed to create anterior contact and disocclude all the posterior teeth, removing the bite forces in the posterior that could work against the correction of deep bite. The new bite ramps are customized to each patient's tooth anatomy and can be up to 3.0 millimeters in depth to accommodate overjet. The position of the bite ramps is automatically adjusted at each stage to maintain anterior contact as the deep bite is corrected. Invisalign G5 Innovations for Deep Bite is the next generation of clinical innovations from Align Technology, engineered to help you improve clinical outcomes for your deep bite patients. Learn more at the Invisalign Doctor site. Did you see a moment ago on the video? Did you see the line on each aligner? You know what does it mean? Chúng ta có để ý là trong các cái video ấy, ở trong video thì là nó có những cái ánh sáng ở trong từng những cái, nó có những cái cảnh nhất định, tức là những cái hình ảnh của cái răng nhất định, nó có cái ánh sáng ấy, thì cái ánh sáng nó có nghĩa là gì không ạ? The line on the aligner, it's actually, the plastic is not one layer of plastic, but it's many layers of plastic. Thì cái ánh sáng ấy nó ngụ ý rằng là cái máng này nó không phải là, nó chỉ là một lớp plastic mà nó gồm nhiều các cái lớp plastic On top of each other. và nó được chồng lên nhau. So the patients who say that, doctor, I grind my teeth at night, will it be break? Chính vì thế mà nếu như chúng ta gặp phải câu hỏi của bệnh nhân là bác sĩ ơi, thường là đêm ấy thì tôi bị nghiến răng, thì nó có làm hỏng, làm vỡ cái máng không? So the top layer will be worn off. Thì có thể là cái lớp mà phủ ở trên cùng ấy nó có thể nó sẽ bị mòn. But the inside layer is still gonna work. Nhưng mà những cái lớp ở bên trong thì nó vẫn còn, cho nên là nó vẫn còn phát huy tác dụng. So you just tell the patients, grind your teeth. Chính vì thế mà chúng ta có thể nói với bệnh nhân là không vấn đề gì cả. Chúng ta cứ việc là cắn ở trên cái máng đó. Có thể là nghiến trên cái máng đó. And after the G5 is G6. What is the G6? Sau thế hệ của G5 chính là G6. Vậy thì G6 là gì? G6 is actually perfect for we Asian people. Thì cái thế hệ thứ 6 này thì nó thật là hoàn hảo cho những bệnh nhân châu Á. Because the Caucasian has the straight profile, right? Bởi vì chúng ta thấy là cái người mà phương Tây là có cái mặt phẳng, đúng không ạ? And for us, Nhưng mà với chúng ta, our patients come with full. thì cái thường là chúng ta bị vẩu. Will you say, oh, no need to take the teeth out? And then after you align the teeth, Liệu chúng ta có thể nói là cái trường hợp này thì không cần phải nhổ răng đâu, và sau khi chúng ta làm thẳng răng too full, thì chúng ta thấy là mặt bệnh nhân là quá right? vẩu. I have quite a lot of patients, okay? Tôi cũng có quá nhiều các bệnh nhân như thế này. When their parents come, Khi mà bố mẹ đến, at the beginning, nowadays they have only one child, and they say, don't take the teeth out. The teeth are very important. thì chúng ta thấy rằng là thường ấy là các cái gia đình là bây giờ là mỗi cặp vợ chồng chỉ có một con thôi, cho nên khi mà mang những cái đứa